Rồi, ở đây thì mình sẽ thay cho nó những cái bộ đồ mới đó nha các bạn. Hai cái nhông kim loại hết nha. Cái này mình làm hư rồi. Bây giờ mình lấy cái mới lắp vô. Thêm một cái trục khác luôn này. Xịn sò hơn rất nhiều. Động cơ. Rồi. Thay vô đây luôn nha. Phần vi sai của con trong này á, thì nó làm bằng kim loại sẵn rồi cho nên là không cần thay. Mà nếu con này nó có hư thì nó sẽ có nhiều đồ thay thế, mua rất là dễ, nó không có khó như mấy con khác. Cho nên là anh em cứ vô tư thoải mái với con này nha. Rồi các bạn, cái servo này và cái bát này là một. Nhưng mà cái servo này thì nó nhỏ hơn cái servo này, cho nên là cái bát này nó sẽ không vừa. Nên là mình sẽ vẽ lại và làm cho nó một cái bát khác và sử dụng bên 3D á.
để cho nó vừa với cái con servo này. Không. Rồi bây giờ mình vẽ xong rồi mình đi in thôi. Như vậy là xong rồi. Bây giờ mình sẽ xuất nó ra file và đem nó đi in. Khi mà in sẽ ra được như thế này. Rồi xong, ngồi chờ nó in thôi, rồi chúng ta sẽ làm tiếp. Đây, bắt đầu in rồi.